Em kính chào cô chú, chào anh chị và các bạn thân mến. Hôm nay em sẽ nấu xôi đậu đen. Em dùng cái nồi cơm điện để nấu xôi nhưng mà không cho trực tiếp vào trong nồi mà em dùng cái khay này nè. Ở trong cái nồi nó có cái khay này. Làm cái này nó rất là tiện dụng, nó nhanh mà cho ra cái thành phẩm xôi lại ngon nữa. Xôi hấp chín rồi mình cho ra cái lá chuối màu xanh nè, tạo cảm giác thân thương và rất gần gũi luôn. Thấy nhớ đến tuổi thơ, ngày xưa mà ăn xôi gói vào trong lá chuối này nè. Bây giờ thì có được cái lá chuối mà gói thì quý và hiếm lắm nè. Xôi thì mềm dẻo, bóng mượt, rất là thơm luôn nè. Rắc lên đây một ít muối đậu hoặc là muối mè. Ăn nó thơm mà nó béo, nó rất hợp luôn. Xôi đậu đen mà ăn với muối mè không đường ấy là nó rất hợp nha anh chị. Mình chỉ cho chút muối vào nó mặn mặn á, tăng thêm cái độ bùi và béo của hạt đậu. Các bạn dùng một muỗng cà phê muối nha. Cái này thì tương đối thôi, chúng ta không cần phải chính xác. Bây giờ các bạn đem đi xả nước sạch lại ha. Thì cái việc mà mình vo đậu với muối ấy, sẽ giúp loại bỏ những cái bụi bẩn cũng như là tạp chất có ở trong đậu ha. Bây giờ cho vào trong thau này để ngâm. Cho vào đây khoảng 2 lít nước. Cái nước này một lát á, mình sẽ dùng để luộc đậu luôn và lấy ngâm nếp luôn, cho nên là đậu anh chị chịu khó vo kỹ giùm em. Rồi em cho vào đây 10 gram muối, một muỗng cà phê này múc đầy vung á. Muối này sẽ giúp cho đậu khi mình ngâm nước không bị chua. Và em ngâm ở đây 1 đến 2 tiếng. Đậu đen này em ngâm được từ 2 tiếng rồi nè. Cô chú anh chị ngâm đến khi nào mà thấy cái hạt đậu nó nở căng ra là được nha. Bây giờ thì em cho vào trong này nấu luôn. Em cho vào trong nồi cơm điện thì em nấu cho nó sôi lên khoảng cỡ 3 đến 5 phút thì em sẽ lấy cái nước ra, chắc cái nước ra để mình ngâm nếp. Nồi đậu đen em nấu nó sôi được 5 phút rồi, bây giờ em sẽ lấy cái nước này ra, mình chắc ra để mình ngâm nếp. Cô chú và anh chị lưu ý một điều là cái nước này mình nấu khoảng cỡ 3 đến 5 phút thôi nha. Nấu lâu quá thì lúc đó cái nước nó sẽ chuyển qua cái màu nó hơi xám đen chứ nó không có được cái màu nâu đen đỏ. Đậu này thì nó còn sống chưa chín nên em cho vào đây nấu tiếp. Em dùng nước sôi để nấu. Vượt mặt đậu 2 đốt ngón tay ha. Anh chị cho thêm vào đây chút xíu muối nữa để cho cái hạt đậu nó đậm đà thì nó sẽ ngon hơn. Và em sẽ nấu thêm 30 phút nữa. Sau khi nấu được 30 phút rồi thì em sẽ bật qua nút hâm nè. Để ở cái nút hâm như thế này và anh chị ủ thêm cho em 30 phút nữa. Đó, cái nồi đậu em ủ thêm được 30 phút nữa rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ mở ra và mình thử cái đậu này xem nó đã chín mềm chưa. Mềm và rất là bở luôn. Đồng thời lúc này cái nước luộc đậu nó cũng đã nguội rồi, màu đen ánh đỏ. Thì cái nước như này mình nấu ra cái xôi nó cái màu đẹp. Đậu mình nấu kỹ đến khi mà đậu mềm luôn mới lấy nước ra để ngâm nếp thì lúc đó nó chuyển qua cái màu đen xám, không còn đẹp nữa. Đây là 1 kg nếp em đã vo sạch rồi nè. Và để cho nó ráo khô như này thì mình cho vào cái nước luộc đậu mình ngâm nó sẽ hút vào trong cái màu nó đẹp. Cái nước luộc đậu này anh chị ngâm nếp cho em 1 tiếng đến 2 tiếng nha. Dạ, nếp em ngâm với nước đậu đen bây giờ được 2 tiếng rồi nè. Trong nếp này bây giờ nó có cái vị mặn mặn đó. Đây là đậu em đã ủ được 30 phút rồi, giờ em để nguội rồi nè. Cho lên đây luôn. Thì 1 kg nếp em dùng 300 gram đậu. Tuy rằng nó đã có chút muối rồi nhưng mà em vẫn dành lên đây 1/2 muỗng cà phê nữa. Khoảng 2 đến 3 gram. Xôi đậu đen nó phải có hơi cái vị hơi đậm đặc một chút xíu. Thì ăn cái hột đậu nó sẽ béo. Đậu em đã trộn lên đều cùng với nếp rồi nè. Em để cho nó ráo rồi thì cho vào nấu thôi. Hôm nay em dùng cái nồi cơm điện để nấu xôi nhưng mà không cho trực tiếp vào trong nồi mà em dùng cái khay này nè. Ở trong cái nồi nó có cái khay này. Nồi lít 8 thì anh chị mua cái khay nó có cái đường kính là 22 cm. Ở trên Shopee có bán ha. Và có một cái khăn nữa sẽ nhúng ướt nước và mình vắt cho nó ráo đi để vào trong này. Bây giờ cái nếp và đậu nó cũng đã ráo rồi nè. Mình cho vào đây nấu luôn. Cái ráo của cái ngâm nếp khác cái ráo của nấu xôi anh chị nhé.
Cái ráo của nấu sôi thì mình nhìn cái hạt nếp nó vẫn đang còn nước, nhưng mà khi mình dở cái rổ lên là nước nó không còn nhiễu nữa nè, là được ha. Cái lượng nếp và đậu này á, thì em nấu để bán cho nên em làm như đây, và nấu ăn và nấu cái nồi này thì chỉ làm phân nửa ở đây thôi ha. Nửa ký nếp và 150g đậu thôi. Nước cũng đã sôi rồi, bây giờ em cho cái sửng này lên luôn nha. Và lưu ý là nước anh chị mình lấy vừa làm sao mà để cho nó sôi, nó không có đụng vào cái đáy sửng là được. Em sẽ nấu 30 phút thì bắt đầu sôi nó sẽ chín. Và lưu ý là từ khi mình để sửng vào nấu cho đến khi sôi chín tuyệt đối không có mở nắp ra. Nãy giờ lu bu cho nên cái nồi sôi này em nấu nó cũng được 40 phút rồi nè. Nấu ở cái nồi cơm điện nó có cái ưu điểm là nước nó không có róc vào trong này đâu. Nước nó theo cái viền này á, nó xuống nó ra ngoài hết. Đó, cái màu nó đen, nhưng mà nó đen nó có cái ánh đỏ đỏ đẹp ha. Hiện bây giờ thì sôi cũng đã chín rồi nè anh chị. Nếu mà ăn liền thì mình lấy ra mình ăn được rồi đó, 40 phút rồi mà. Cái đậu đen nó có cái ưu điểm á là khi mà mình nấu nó có cái nhựa nó ra nên cái hạt nếp nó rất là dẻo. Nó khác với lại sôi đậu xanh, mình không cần rưới nước. Còn nếu như mà anh chị muốn ăn với nước cốt dừa với đường á, thì bây giờ mình thử sôi nó chín mềm rồi, anh chị cho vô rồi mình xới lên mình nấu thêm. Này thì anh chị nấu thêm khoảng 15-20 phút nữa. Em đã nấu thêm được 20 phút nữa rồi nè. Đó, bây giờ nó chín mềm, mình nhìn cái hạt sôi nó bóng bẩy quá trời luôn. Sôi hấp chín rồi mình cho ra cái lá chuối màu xanh nè, tạo cảm giác thân thương và rất gần gũi luôn. Thấy nhớ đến tuổi thơ, ngày xưa mà ăn xôi gói vào trong lá chuối này nè. Bây giờ thì có được cái lá chuối mà gói thì quý và hiếm lắm nè. Xôi thì mềm dẻo, bóng mượt, rất là thơm luôn nè. Em cũng mong rằng cô chú, anh chị và các bạn sẽ nấu được những cái nồi xôi ngon. Rất cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video nấu xôi lần sau của kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Để lên cái miếng lá chuối nè, nhìn nó thân thương và gần gũi. Ngày xưa thì chỉ gói lá chuối không, ngày nay thì có thêm cái hộp nữa. Rắc lên đây một ít muối đậu hoặc là muối mè. Ăn nó thơm và nó béo, nó rất hợp luôn. Xôi dẻo, cái hạt đậu đen nó bùi và nó bở tơi à. Có một chút muối đậu vô, nó mặn mặn thơm thơm, làm cho cái hạt đậu nó thêm béo, thêm ngậy. Xôi đậu đen mà ăn với muối mè không đường ấy là nó rất hợp nha anh chị. Mình chỉ cho chút muối vào nó mặn mặn á, nó hợp lắm luôn á. Ăn vô nó tăng thêm cái độ bùi và béo của hạt đậu. Cô chú và anh chị lưu ý một điều là cái nước này mình nấu khoảng cỡ 3 đến 5 phút thôi nha. Nấu lâu quá thì lúc đó cái nước nó sẽ chuyển qua cái màu nó hơi xám đen, chứ nó không có được cái màu nâu đen đỏ đỏ. Đó, như anh chị nhìn thấy cái nước luộc đậu nó có cái màu đen đỏ ha, đen ánh đỏ. Thì cái nước như này mình nấu ra cái xôi nó mới có cái màu đẹp. Còn nếu mà cái đậu mình nấu kỹ đến khi mà đậu mềm luôn mới lấy nước ra để ngâm nếp thì lúc đó nó chuyển qua cái màu đen xám, nó không còn đẹp nữa.